trên phím đàn vui, còn ai băn khoăn biết rằng quê người. We represent the Lạc Việt humanistic culture group that today try to cover the Tet Fair in Orange County. This is the second day of the Tet Fair, and this is extremely well attended. It's estimated at least maybe 30,000 people will have gone through this Tet Fair. You see, this is the 31st anniversary of such a festival organized by the Vietnamese Student Union of Southern California, and they have made an example of it because they are so well organized. They work in team group. They have brought many instances of Vietnamese traditional culture, like the lion dance, the processions of the ancient Vietnamese, the ancient history of Vietnam, the story of the 100 Vietnamese children born of Immortal Âu Cơ and of the Dragon King. And so all of that brought back a lot of tradition to the Vietnamese, and it impresses very much the non-Vietnamese who are there in large number. And so I think this is a wonderful opportunity for the Vietnamese community to show the depth of 4,000 years of Vietnamese history. Chúng ta đang nhìn thấy quang cảnh của các em tình nguyện viên và các em trong đoàn thanh niên Phan Bội Châu đang chuẩn bị cho lễ rước kiệu khi chúng ta khai mạc hội xuân Nhâm Thìn do Tổng hội Sinh viên Việt Nam miền Nam California thực hiện. Quan cảnh trước mắt chúng ta là những hình ảnh đặc thù của một mùa xuân dân tộc, và những hình ảnh này đặc biệt chỉ thấy ở trong làng Việt Nam, trung tâm văn hóa của hội Tết Xuân Nhâm Thìn với chủ đề Xuân An Bình. Ở trong khuôn viên của làng chúng ta thấy có văn miếu, có chùa Một Cột, có chợ Bến Thành và chợ nổi miền Tây, cũng như những trang trí rất là mang đầy tính cách Việt Nam do các đoàn hướng đạo như đoàn hướng đạo Trường Sơn, Văn Lang, Hoa Lư và rất nhiều tổ chức khác đã cùng nhau góp bàn tay để chúng ta dựng nên một ngôi làng Việt Nam ở ngay trong khuôn viên của công viên Galore ở ngay tại miền Nam California, để cho đồng bào chúng ta khắp nơi có thể về đây vui xuân và về đây cùng thưởng thức những phong cảnh rất là quê nhà trong một mùa xuân rất đẹp. Turn around! Yeah. You guys know what you're doing, right? Thank you. Wait, you guys are teaching the guys here? Yeah. Alright, ready? Yeah. Tongue's over here. Water dropping on my phone. That could ruin everything. Now let's do all three. So there's chuẩn bị, nghỉ, and then nghiêm, right? Okay, so just relax. Okay, ready? Chuẩn bị, nghỉ, nghiêm. Very good. Ready? Chuẩn bị, nghỉ, nghiêm. Alright, good. Okay. You're not waiting how they were going to Con Trí này, con đi đấy của Hi, Mayor, how are you? How do you think about Vietnamese Day? Interview you, how you think about the Vietnamese? I think it's wonderful. Yeah. Wonderful? I think it's wonderful. I enjoy it so Yeah, much. you enjoy it? But I'm going to retire this year Oh, really? in December, and I'm going to support Treetop for mayor. Oh, really? It's very nice. I appreciate it. And you
people have to help me get him elected. Yeah, thank you. Okay. But how many years you joined the Vietnamese 2 years. community? How many years? Well, I've been mayor 12 years, Five. but I was on the council 18 years. But you join Oh, every year. I'm always here. At one point, she even wants to sing the Vietnamese national anthem. And nobody would tell me. I asked them to write it in English for me, so I would. I have the English version. They can Well, even be send it sung to me. to the music. Send it Yeah, to I me. will. I will. Okay. Will you? Yes. Okay. Let me give you my card. There we go. You send it to You me. know, I make the American national anthem. It can be single in Vietnamese. Wow. And it's beautiful. And I do the Vietnamese on singable in English. I love the music. music. It's so Rousing, isn't it? Yes. I don't know how to sing it, but I pretend I do. No. That's the spirit. You understand spirit. Yeah. Send it to me, Yeah, I will. I have asked. First thing I'll do when I get You are the Good. candidate for the That's great. next This year, yeah. This year. November. November. This year. Election in November. I have endorsement from Mayor Rice Yeah. and many other local elected officials. Yeah. How do you Tree's think been working. you can make a big hope? I think Margie endorsement really important. Really make me win. He's been working. Margie Rice, Mayor Rice really popular in the city. So and I been working with Mayor Rice and everyone on the council. So I think that we continue to move our city forward. But I really thank Mayor Rice for her dedication to make a difference for the city of Westminster. Yeah. That is your vision? You know, about that- And we still have lots of things to do. Yeah. Although I'm from the East, I still follow regularly your columns in Viet Thai. Oh, thank you. Yeah. I wrote about Yeah. America. American I know, Vietnamese I know. citizens. That's great. Yeah. The Tree has been a good council member, and he supports the community and works hard, and he's a good family man, Yes. dependable, Yeah. and honest. Thank you. So, Mayor, you planning for retire and then In December, I will go out power of to office. see? That'd be good. But I've been in office 34 Yeah, years. 34 years. You have attended all these Tet festivals. Wow. She come in every year. That's a record. And I think it's time for me to have family time. Thank you for your support. And thank you for your support to Tree too. Oh, yeah. Really appreciate that. Yeah, Thank I you. appreciate it. Thank you, Mayor Rice. Yeah, okay. Well, thank you both. Thank you. Are you enjoying this festival? Yes. How long have you been? This is my, I think my 9th year maybe. 9th year? Yeah, every year we come. Is it growing every year? Every year too? bigger and bigger, the community gets bigger. That's great. And it's very big opportunity to come talk to our neighbors and share our experiences and catch up and see good friends again. That's I just ran into my good friend from a long time ago. Very beautiful. And you representing this? Yes, I'm a school board member in the Westminster School District. District? Yeah, I'm the school board president. We're honored to know you. Working for students to make sure they learn English and math, go to college, and be better than me and the community. That's what we want our kids to grow up and do better than better, yeah. last generations. Yeah. So that we get the greatest nation too. Yeah. So thank you very, very much. Yeah. Thank you. Happy New Year. Happy New Year. My boyfriend. Doesn't sound like that's true. Chào em.
After my name around, every name around. I remember you a little bit. Khi nào mà có thể gọi anh tao dặn ai bên cạnh rồi nhá. Khi mà cái lá đại kỳ của sinh viên nó lên đó, mình dạt mấy cái camera nha. Ok. Đó, bây giờ anh ấy lại nói dùng mấy camera. On the inside, take your seats. Out of the walkway, please. On the inside, take your seats. Ladies and gentlemen, if you look behind you, the lion dance team is slowly approaching the stage. Để đi qua để. Xin chú ý, sau khi múa lân là đến nghi thức chào quốc kỳ. Chúng tôi yêu cầu liên quân và toán quốc quân kỳ vào vị trí chuẩn bị. Once again, please cheer on the lion dance group as they approach our stage. This is the Long Hoa Buddhist youth group of Los Angeles, one of the first Vietnamese Buddhist temples in the United States. Một lần nữa xin quý vị hãy cho Trâm một tràng pháo tay cho đàn lân.
Touch it out, Doug. Touch it out. Stretch it out. We are so happy to be here today. Nghĩ được không em? Nho giống bên đó không? Ly này bên đó bao nhiêu? Sao? Ly này bên đó bên đó nó ngắn như đây thôi. Ít hộp xí nữa. Vâng, thưa quý vị, hãy cho thêm một tràng pháo tay cho đàn lân Long Khoa. Chúng tôi, Kim An và Philip xin kính chào quý quan khách đến dự buổi lễ khai mạc Hội chợ Tết sinh viên lần thứ 31 năm Nhâm Thìn. Hôm nay, chúng tôi hân hạnh được thay mặt cho các anh em trong Tổng hội sinh viên để điều khiển chương trình. Nếu có gì sơ sót, xin quý vị hãy vui lòng bỏ qua. I, Philip Lam, And I, Kim An, would like to welcome all of you our 31st annual UVSA Tet Festival, Year of the Dragon. Today, we are honored to represent our brothers and sisters of UVSA at the opening ceremony. Sau đây, xin kính mời quý vị hãy đứng lên và hướng về sân khấu cùng Philip và Kim An để chúng ta có thể bắt đầu buổi lễ chào cờ. At this time, please stand and join myself and Kim An in the flag ceremony. Rồi, đứng lên con ơi. Xin tới đây. Kim An xin mời bác Trần Khắc Hiểu từ Liên hội Cựu Chiến sĩ để lên làm lễ chào quốc kỳ. Con có thương cô Sáu không? Opening ceremony on behalf of the Union of Vietnamese Students Associations today. Please do allow us to deliver today's opening ceremony bilingually, both in English and Vietnamese. Như quý vị đã thấy, thông thường đàn múa lân sử dụng 2 hoặc 4 con lân, nhưng hôm nay chúng tôi đặc biệt sử dụng 3 con lân để tượng trưng cho phước, lộc và thọ, chính là những điều chúc đến quý vị và gia đình trong năm Nhâm Thìn này. As you saw earlier, normally a team of lion dancers traditionally consists of 2 or 4 lions, an even number of lions. Today, however, we have especially requested for 3 lions to perform to represent happiness, good luck, and longevity. These are the 3 things we would like to wish you and your family for the new year of the dragon. Kính thưa quý vị, năm Tân Mão vừa qua, chúng ta đã chứng kiến những thiên tai như là những trận động đất, sóng thần, cũng như là những cái cuộc bão lụt ở khắp nơi trên thế giới. Thêm vào đó, nhân loại cũng đã chứng kiến những cuộc đấu tranh của người dân Ai Cập cũng như là Bắc Phi trong năm vừa qua. Tuy nhiên, trong tiến trình ấy, có rất nhiều người đã hy sinh tính mạng để tranh đấu cho những quyền nhân bản cũng như những quyền công dân. Chính vì vậy, chúng tôi đã chọn chủ đề Xuân An Bình để tỏ lên sự mong muốn có được một thế giới an bình hơn trong năm Nhâm Thìn này. Ladies and gentlemen, in the past year, the world has witnessed multiple natural disasters not limited to earthquakes, tsunamis, and floods. Additionally, humankind has also witnessed the revolutions of the Arab Spring in the Middle East as well as in Northern Africa in the past year. However, during this revolution, many people have sacrificed their lives in a struggle for basic human and civil rights. Because of this, we have chosen the theme Spring of Peace, with the help of witnessing a more peaceful year in the Year of the Dragon. At this time,
it is our honor to recognize our community leaders and dignitaries who have joined us today. Kính thưa quý vị, và bây giờ chúng tôi rất hân hạnh được đón tiếp các vị dân biểu và quan khách đặc biệt có mặt trong ngày buổi lễ ngày hôm nay. I'd like to introduce to you Honorable Mayor Bill Dalton, Mayor of the City of Garden Grove. I honor you. Introduce you Dina Nguyen, Mayor Pro Tem, City of Garden Grove. I'd like to introduce to you the Honorable Steve Jones, Garden Grove City Councilman. I honor to introduce you Lou Correa, California State Senator. We'd like to introduce to you Honorable Alan Lowenthal, California State Senator. I honor to introduce to you Jose Solario, California State Assembly. I'd like to introduce to you Honorable Janet Nguyen, Orange County Board of Supervisors. I would like to introduce you Honor Margie Rice, Mayor of the City of Westminster. I'd like to introduce to you Honorable Jeta, Mayor Pro Tem of Westminster. I would like to introduce to you Honorable Tom Daly, Orange County Clerk Recorder. We're honored to present Honorable Matthew Harper, Huntington Beach City Council. I would like to introduce you Honorable Sergio Contreras, President Westminster School District. Next, I'd like to introduce Police Chief Kevin Rainey of Garden Grove Police Department. Now I would like to introduce you Lisa Tang, Special Assistant to State Controller John Chang. I'd like to introduce to you Honorable Gary DeLong from the Long Beach City Councilman. I would like to introduce you Daisy Tang, Office of Assemblyman Alan Manser. Next, we'd like to introduce our very special guests in the community as well. Allow me to present them in Vietnamese as well. Chúng tôi thay mặt Tổng hội sinh viên xin kính chào cụ Nguyễn Tư Mô, nhân sĩ cao niên trong cộng đồng. Xin kính chào bà Nguyễn Thị Hạnh Nhân, Hội trưởng Hội HO. Xin kính chào ông Phân Tấn Ngưu, Chủ tịch Liên hội Cựu Chiến sĩ. I would like to introduce you Honor Michael Võ, Fountain Valley Councilman. Xin chào ông Cao Ngọc Diệp, Phó Truyền thống Xã hội, Gia đình Phật tử, miền Quảng Đức. Xin kính chào ông Đào Ngọc Quang, Tây Nam Hoa Kỳ. Xin giới thiệu giáo sư Nguyễn Ngọc Bích từ tiểu bang Virginia thuộc Nghị hội Trần Quốc người Việt tại Hoa Kỳ. Xin kính chào ông Nguyễn Văn Cừu, Chủ tịch Hội đồng Giám sát Cộng đồng LA. Chúng tôi xin kính chào nhà văn Trần Khải Thanh Thủy, tiến sĩ Nguyễn Quốc Quân, cũng như là bác sĩ tâm lý Đông Xuyến, tất cả là những thành viên của đảng Việt Tân. Và cuối cùng và next, chúng tôi xin giới thiệu chị Frances Nguyễn Thế Thủy, First Vietnamese American President of Westminster Chamber of Commerce. Chị Thủy cũng là một cựu sinh viên của Tổng hội sinh viên.
Kế tiếp, chúng tôi xin kính chào ông Nguyễn Văn Lực, là Chủ tịch của Cộng đồng Việt Nam San Diego. Chúng tôi xin kính bà Đặng Kim Trang, Phó Chủ tịch Cộng đồng Việt Nam San Diego. Kế tiếp, chúng tôi xin kính chào ông Trương Quang Sĩ, là một người cố vấn cho Maritime and Fisheries Committee of the National Congress of Palau. Xin kính bà Nguyễn Thị Ngọc Thanh, gia đình Phật tử miền Quảng Đức. Kế tiếp, chúng tôi xin kính mời ông Đoàn Thế Cường và ông Nguyễn Gia Nghiêu, đại diện của Tự do và Dân chủ. Và cuối cùng, bà Elizabeth Mộng Lan Nguyễn, Chủ tịch Đảng Cộng hòa Việt Mỹ. Kính thưa quý vị, nếu chúng tôi có thiếu sót điều gì, xin quý vị hãy cho một trong những người đại diện trong Tổng hội sinh viên biết. Due to limited amount of time, we apologize if we have missed anyone in our introduction. Please let one of our representatives know. Billy, ready? Ladies and gentlemen, each year, the UVSA Tet Festival is put on by a group of dedicated college students from 13 different Vietnamese student associations and unions from across Cal States and universities. Additionally, the Vietnamese American High School Alliance, our sister organization, consists of 15 different high schools within Southern California. This year, I have the pleasure of introducing to you the president of the Union of Vietnamese Student Associations, and Billy Lê, as well as the Union of Vietnamese Student Association Tet Festival Chair of 2012, and Victor Nguyễn Liêu, who has long been an active member of UVSA. Please give them a round of applause as they deliver a message to welcome you to our 31st annual UVSA Tet Festival. Kính thưa quý vị, mỗi năm, Hội chợ Tết sinh viên được tổ chức bởi các anh chị em sinh viên từ 13 hội sinh viên liên trường đến từ các trường đại học khác nhau. Thêm vào đó, tổ chức Hội chợ Tết còn có sự phối hợp của các em trong Liên trường Trung học Việt Nam từ 15 trường trung học khác nhau. Năm nay, chúng tôi hân hạnh giới thiệu đến quý vị Chủ tịch của Tổng hội sinh viên, anh Billy Lê, cũng như là trưởng ban tổ chức Hội chợ Tết sinh viên năm 2012, anh Victor Nguyễn Liêu, có đôi lời chào đón quý vị nhân dịp đầu năm Nhâm Thìn này. Once again, please give a round of applause to UVSA President Billy Lê and UVSA Tet Festival 2012 Chair Victor Nguyễn Liêu. Cảm ơn hai em. Thank you. Kính thưa quý vị, xin kính chào quý vị quan khách thương mến có mặt ngày hôm nay. Ngày hôm nay, trong một bầu trời nắng đẹp, Billy xin cảm ơn quý vị đã đến với Hội Tết sinh viên lần thứ 31. Kính thưa quý vị, tối hôm qua, gió thổi rất là nhiều và đã làm bay những đồ đạc trong công viên. Khi sáng đến, những đồ đã ngã, Billy có gọi cho các bác trong cộng đồng và cũng như là quân đội. Và trong vòng vài phút, các bác đã xuất hiện. Mỗi người trong tay cầm một dụng cụ và đã bắt đầu làm việc. Điều này đã làm cho chúng cháu biết rằng lúc nào ở đằng sau cũng có sự ủng hộ của các bác trong cộng đồng. Làm cho Billy nghĩ đến câu ca dao: một cây làm chẳng nên non, ba cây chùm lại lên hòn núi cao. Câu ca dao này đã nói lên sự đoàn kết của tất cả mọi người cùng nhau làm việc để cho một công việc chung. Billy mong rằng quý vị trong cộng đồng hãy tiếp tục làm việc chung với nhau, dạy dỗ cho các con em những văn hóa và lịch sử hào hùng của người Việt Nam chúng ta, để rồi một ngày nào đó tuổi trẻ sẽ là tương lai cộng đồng, tương lai của đất nước. Good afternoon, ladies and gentlemen. What a beautiful day to be out here today. First, I would like to thank everyone for being here at the Union of Vietnamese Student Associations of Southern California 31st Tet Festival. Last night was a very windy night. We had a lot of props flying everywhere. This morning, when we arrived on the fairgrounds, things weren't looking good. I made a few phone calls, and later do I know it, many people showed up with tools in their hands and began to work. This collaboration efforts
have shown how well we work together. With that, I hope that in the future, everyone will come together, share the resources, and assist everyone for the same common goal. Especially for the youth, we would like to ask for your support, your guidance, as we will be future leaders, making a difference for our community and one day for Vietnam. Thank you very much. Xin kính chào toàn thể quý vị có mặt hôm nay. Thay mặt cho ban tổ chức của hội chợ Tết Nhâm Thìn năm 2012, Victor xin kính chúc quý vị một năm mới tràn đầy sức khỏe và may mắn. Với chủ đề Xuân An Bình, Victor muốn gửi đến quý vị một thông điệp: hãy nhớ đến những gì mà cộng đồng Việt Nam tại hải ngoại của chúng ta đã làm và đang làm và đã đạt được trong nhiều năm qua. Năm nay trong làng Việt Nam có một chủ đề văn hóa dựa trên câu chuyện về Âu Cơ và Lạc Long Quân, giống như là một thí dụ điển hình cho sự đoàn kết của người Việt chúng ta. 50 con lên núi, 50 con xuống biển, nhưng vẫn luôn là một gia đình. Cộng đồng người Việt chúng ta tuy có những điểm không tương đồng đến từ nhiều nơi khác nhau, nhưng vẫn có thể cùng nhau chung sức để tổ chức một hội chợ Tết thật đông vui và nhộn nhịp cho người Việt chúng ta tại hải ngoại. Một lần nữa, Victor muốn cảm ơn các hội đoàn, các tình nguyện viên đã bỏ công sức để giúp cho Tổng hội sinh viên có thể tổ chức một hội chợ Tết rất quy mô và rất lớn cho cộng đồng người Việt chúng ta tại miền Nam California. Representing the Tet Festival 2012 Planning Committee, I would like to wish all our honored guests and patrons a year of the dragon full of great health and even more wealth. This year, our committee chose the theme of Spring of Peace as a way of representing our Vietnamese American community here in Southern California. Though we have many differences and we come from many different backgrounds and different generations, we can all put aside our differences and unite to come together and build the biggest Tet Festival in the world for the Vietnamese American community here in Southern California. This year, the theme in our Vietnamese cultural village is based on a cultural folktale of Âu Cơ and Lạc Long Quân. 50 children moved to the mountain and 50 children to the sea, but yet they are still one family, and that is how the Vietnamese family is. And together, we build a better and stronger community. And with that, I would like to thank all our community organizations, all our schools, our volunteers, and every one of our supporters and our patrons that come and support UVSA each year at the biggest Tet Festival in the world. Thank you. Thank you, Billy and Victor. Cảm ơn Billy, Victor. Nhằm duy trì truyền thống uống nước nhớ nguồn, Hội Tết sinh viên mỗi năm đều long trọng cử hành buổi lễ rước kiệu quốc tổ Hùng Vương từ làng Việt Nam đến sân khấu chính trước khi cử hành lễ khai mạc. Đoàn rước kiệu do vua, quan, binh sĩ hộ tống với cờ lọng ngũ sắc rợp trời, bô lão và dân làng tháp tùng đông đảo, tạo nên quang cảnh đáng nhớ trong ngày đầu năm, nhắc nhở con cháu Hồng Lạc dù lưu lạc nơi đâu cũng nhớ về nguồn cội, nhớ về công ơn tiền nhân và nung nấu tấm lòng yêu nước, bảo vệ vẹn toàn một dải non sông gấm vóc. To preserve the Vietnamese culture and to go by the Vietnamese saying, remember the source of your drinking water. Every year, at the Union of Vietnamese Student Association Tet Festival, we conduct a cultural ceremony in order to remember the seeds our ancestors have planted for the future generations of Vietnam. Xin mời quý vị hãy đứng lên để rước kiệu. Please stand in order to invite the ancestral ceremony team onto the stage. Đi đầu đoàn rước là ông tiên chỉ của làng. Leading the ceremony is the village chief. Ông tiên chỉ hướng dẫn quan quân rước lễ tới tổ Hùng Vương vì ông là người hiểu rõ đường đi trong làng nhất. The village chief leads the ceremony as he is the one who is most informed about the traditional ceremonial actions. Kế đến là trống và chiên, theo sau là đàn cờ lông nheo. Next are the traditional drums and gongs, along with the traditional ceremonial flags.
vị hùng vương được trang trọng rước trên kiệu tổ. The altar of Vietnam's first king, King Hùng Vương, is being respectfully carried on the carriage. Đoàn ngự lâm quân trong y phục màu vàng viền xanh dẫn đường cho các vua và quan. Following are the royal guards in the yellow traditional clothing, leading the way for the king and the generals. Nhà vua trong bộ long bào với cờ vương đi trước và lọng theo sau, kế đến là hoàng hậu và công chúa đi cùng với vua. The king is seen in his traditional royal gown, with the king flag leading the royal umbrella, followed by the queen and the princess. Tiếp theo là đoàn quân Đại Việt trong y phục đỏ viền vàng, nối theo bởi các bô lão làm lễ tế tổ. Next are the battle soldiers in their traditional red costume, followed by the elders to conduct the ancestral ceremony. Kế tiếp là đàn cờ ngũ sắc và đàn vệ binh quốc gia trong y phục màu xanh viền vàng. In their green costumes are the multiple colored flags in the National Guards. Theo sau cùng là các chức sắc và dân làng cùng đi theo rước kiệu tổ. And finally are the ranked members of the village, followed by members of their village for the ancestral parade. Xin mời quý vị an tọa. As mentioned earlier, this ancestral ceremony is conducted in order to recognize the efforts our ancestors have made in establishing our Vietnam. Particularly important to our Union of Vietnamese Student Association, this ceremony is conducted to remind future generations of our roots and culture, and to continue these traditions for future years to come. Như chúng tôi đã giới thiệu trước đó, lễ rước kiệu được tổ chức hàng năm nhằm nhớ đến công ơn và các bậc tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước Việt Nam. Tổng hội sinh viên hàng năm đặc biệt tổ chức buổi lễ này để nhắc nhở các anh chị em của thế hệ sau hãy nhớ về nguồn gốc và hãy tiếp tục duy trì truyền thống tốt đẹp này.